Hello, xin chào tất cả các em. Hôm nay mình với lại cả mọi người sẽ đi xây cái bể bơi cùng các phương tiện là công cụ là máy múc, máy ủi. Ready. Đầu tiên thì chúng ta mang cái máy múc đi để đào móng. Filling. Excavator. Rồi trước khi đi chúng ta nhớ đổ xăng nhá, Press đổ the xăng pump. thật đầy vào. Keep up the good work. Dig up a Rồi basin trước ditch. tiên là chúng ta đào móng theo cái khuôn mà chúng ta đã căn chỉnh đấy. Rồi tiếp tục nhớ đào thật sâu vào. Let's remove the Rồi rusting. sau khi làm việc xong thì chúng ta về, chúng ta chà qua các cái chỗ rỉ sét đi, đánh sạch sẽ nhá. Let's paint over the Rồi chà discoloration. bóng lại. Keep it up. Thì chúng ta đi vào xưởng thử thôi. Bulldozer. Tiếp theo chúng ta lắp một cái máy để ủi. Done. Now we need to Rồi fill chúng it. ta cũng phải đổ đầy Bulldozer. xăng. Pump. Trước khi đi làm việc thì các em nhớ là đổ xăng nhá. Don't stop. Make a platform for an arbor. Rồi chúng ta ủi thêm một cái hệ thống ở bên cạnh nữa. Khu vực này là chúng ta sẽ xây một cái lán để ngồi nghỉ ngơi, một cái căn nhà nhỏ. Now we need to wash it clean. Bẩn quá, Bulldozer. bây giờ sạch sẽ đi. Pipe layer. Rồi tiếp theo chúng ta lắp một hệ thống kênh cầu để chúng ta làm việc. We did it. Oh. Rồi trước tiên chúng ta sẽ lắp hệ thống ống nước. Đặt các cái ống nước ở đây, ở dưới đáy của bể bơi. Sau đó chúng ta lắp thêm một cái máy, cái xe chúng ta chở đồ để chúng ta thực hiện tiếp công việc. Hooray! Rồi bây giờ chúng ta đến đổ lên cho bể bơi cho nó chắc. Sau khi đổ lên xong thì chúng ta đổ lên vào cái khu vực cái nhà để chúng ta nghỉ ngơi. Tiếp đến là chúng ta đổ đá. Sau khi chúng ta đổ đá xong Layer of thì concrete. chúng ta đổ bê tông cho hệ thống chúng ta chắc chắn. The pool. Là đan sắt để làm nền cho nó chắc. Sau khi đan sắt xong thì chúng ta đổ thêm một lớp bê tông lên. Formwork for the Chúng ta walls. đổ cái thành bể, chúng ta cũng phải đan sắt để cho nó chắc chắn.
dùng các cái tấm ván để chúng ta chắn đổ bê tông. Wool Chúng ta walls. bơm bê tông tươi vào làm các cái thành bể. Sau khi làm xong cái thành bể rồi thì chúng ta ốp gạch vào cho nó đẹp. Làm cả các cái thành bằng cái viên gạch ốp lát rất là nhỏ. Truck. Để thực hiện nhiệm vụ tiếp theo, chúng ta lắp một cái kình cầu. Xe cầu này chúng ta để cầu vật liệu. Don't stop. Frame. Đấy, chúng ta làm cái lán cái ngôi nhà nhỏ bên cạnh chúng ta nghỉ ngơi. Nhà này dễ dựng bằng gỗ nha các em. Làm lập mái. We need to xong thì wash. xe nó bẩn, Rain nó phải rửa thật sạch trước khi đưa xe vào sửa. Lắp tiếp với xe tải để chở vật liệu. Ready. Đấy, công việc tiếp theo là lát gạch cho nó đẹp. Đấy, lát đá rất đẹp, trang trí cho cái bể bơi nó đẹp. Để các viên sỏi ở bên cạnh trông cho nó sáng. Harbor. Ở nhà thì sơn. Ở đây là sơn màu trắng. Còn phần trước sơn màu đỏ. Upside truck. Thực hiện tiếp cái công việc tiếp theo bằng cái xe đạp. You're doing really great. Beans. Giải trang trí các cái cây. Giải cái thảm cỏ cho nó đẹp. Furniture and equipment. Đấy, khu vực nghỉ ngơi nhà hàng người ta trang trí đèn. Để đặt phao rồi cái chỗ ngồi nghỉ trước khi lên bờ. Bơm nước đầy vào. The construction is complete. À, What a công việc great đã hoàn pool thành. you've built. Như vậy việc xây bể bơi của chúng ta đã hoàn thành. Đây là nhân mừng một cách nổ bóng bay. Xin chào các em, hẹn gặp lại những video tiếp theo.